Overlord March for the Dead phần 2, những kẻ đang chạy trốn trong rừng. Sau khi thống nhất hợp tác với Sunlight Scripture, Dương Quang Thánh Điển, đoàn điều tra bắt đầu tiến vào Đại Xâm Lâm Tốt. Mục tiêu của họ là tìm ra nguyên nhân khiến hàng loạt quái vật rời khỏi khu rừng, đồng thời xác định liệu Craig có liên quan đến sự việc này hay không. Theo thông tin của Ian, khu vực phía nam Đại Xâm Lâm Tốt vốn từng khá yên bình. Những quái vật ở đây được cho là nằm dưới sự kiểm soát của The Wise King of Forest, Hiền Vương Xâm Lâm. Nhưng giờ đây, sự cân bằng đó đã biến mất. Những sinh vật vốn sống sâu trong rừng đang liên tục tràn ra bên ngoài. Và nếu tình trạng này tiếp tục, mục tiêu tiếp theo có thể là Erenthel. Đó chính là lý do Sunlight Scripture được cử đến đây điều tra. Đoàn người tiến sâu hơn vào rừng. Không lâu sau, họ phát hiện một thanh kiếm đã rỉ sét và một bộ giáp mục nát nằm trên mặt đất. Ian lập tức nhận ra đây có thể là di vật của một mạo hiểm giả hoặc một tên cướp từng tiến vào khu vực này. Nhưng với những người thuộc Sunlight Scripture, một bộ giáp và thanh kiếm bỏ lại trong rừng không đơn giản chỉ là dấu tích của một người đã chết. Ian lập tức yêu cầu mọi người cảnh giác, bởi theo kinh nghiệm của họ, có khả năng những xác chết như vậy sẽ trở thành undead. Và không lâu sau, một tiếng rên rỉ vang lên từ sâu trong khu rừng. Những nghi ngờ của Ian nhanh chóng trở thành sự thật. Một Skeleton Warrior, cốt binh xuất hiện. Nhân vật chính cũng nhận ra rằng đây là một undead cần phải được xử lý. Aura và Mare lập tức ra tay. Chỉ trong thời gian rất ngắn, Skeleton Warrior đã bị đánh bại. Sức mạnh mà hai Dark Elf thể hiện khiến Ian và những thành viên Sunlight Scripture vô cùng kinh ngạc. Ian thậm chí nhớ lại Nabero, bởi sức mạnh mà cô từng thể hiện trước đó cũng tương tự như những gì Aura và Mare vừa làm. Sau khi tiêu diệt thêm một vài undead khác, Aura nhận xét rằng cô và Mare đã khá quen với những trận chiến như thế này. Ian cũng nói rằng Sunlight Scripture vốn quen với việc chiến đấu chống lại những kẻ gây hại cho nhân loại. Nhưng câu nói đó lập tức khiến Surako trở nên khó xử. Ian nhận ra phản ứng của cô và giải thích rõ hơn. Quê hương của ông, Pháp quốc Slane, theo đuổi một chính sách mang tư tưởng nhân loại trung tâm. Theo quan điểm đó, con người vốn yếu hơn nhiều chủng tộc khác. Vì vậy, Pháp quốc Slane cho rằng những chủng tộc có khả năng gây hại cho nhân loại cần phải bị tiêu diệt. Ian cũng nói rằng Sunlight Scripture không đơn giản bảo vệ tất cả mọi con người. Họ bảo vệ những người mà họ cho là xứng đáng. Những kẻ phạm tội hoặc gây hại cho người khác sẽ không nhất thiết nhận được sự bảo vệ của họ. Đây là lý do Surako càng cảm thấy không thoải mái, bởi cô cũng không phải con người. Và bên cạnh cô lúc này, lại là hai Dark Elf. Aura sau đó đặt câu hỏi về quan điểm của Pháp quốc Slane đối với những chủng tộc khác. Cô muốn biết tại sao Elf và Dwarf lại không được xem là những chủng tộc thuộc nhân loại tại quê hương của Ian. Ian xác nhận điều đó. Đối với Pháp quốc Slane, Elf và Dwarf cũng không được xếp vào nhóm con người. Aura nhanh chóng nhận ra điều này có nghĩa là các chủng tộc khác không được đối xử tốt ở đó. Ian không phủ nhận. Tuy nhiên, ông giải thích rằng Pháp quốc Slane gần như không có tiếp xúc với Dark Elf bởi họ sống sâu trong rừng. Khi được hỏi về những Dark Elf từng sinh sống tại Đại Xâm Lâm Tốt, Ian cho biết ông chỉ biết rằng họ đã chuyển đến Great Forest of Evasa, Đại Xâm Lâm Evasa. Những thông tin này cho thấy khoảng cách rất lớn giữa hai bên. Một bên là những Dark Elf đến từ Nazarick, một bên là những người thuộc một quốc gia có tư tưởng nhân loại trung tâm. Nhưng dù có những khác biệt đó, hai bên vẫn đang cùng đứng trong một khu rừng nguy hiểm. Và mục tiêu hiện tại của họ vẫn giống nhau. Tìm ra nguyên nhân khiến Đại Xâm Lâm Tốt trở nên hỗn loạn. Trong quá trình tiếp tục tiến lên, Ian cũng bắt đầu hiểu rõ hơn về những người đang đi cùng mình. Sức mạnh của Aura và Mare rõ ràng không bình thường. Hơn nữa, nhân vật chính lại có mối quan hệ với hai Dark Elf này. Điều đó khiến Ian suy đoán rằng nhóm của nhân vật chính có thể thuộc về một tổ chức lớn hơn. Tuy nhiên, nhân vật chính không tiết lộ nguồn gốc của mình. Ian cũng không cố ép anh phải nói. Ông hiểu rằng nếu biến những người đang hợp tác với mình thành kẻ thù thì đó sẽ là một quyết định rất tệ. Cuối cùng, Ian chấp nhận để Aura và Mare tiếp tục tham gia cuộc điều tra. Ông ra lệnh cho những người của Sunlight Scripture hạ vũ khí. Và để thể hiện thiện chí, Ian chủ động để nhân vật chính và Surako nhìn thấy khuôn mặt thật của mình. Đây là một hành động khiến cả hai bất ngờ. Một sự tin tưởng nhất định đã bắt đầu hình thành giữa hai nhóm. Nhưng cuộc điều tra còn chưa tiến được bao xa. Aura đã phát hiện ra điều bất thường. Aura quyết định đi trước để trinh sát. Trong lúc đó, những thành viên còn lại của đoàn tạm thời nghỉ ngơi và ăn uống. Mare cũng chuẩn bị thức ăn bằng ma pháp cho nhân vật chính.
Nhưng ngay khi mọi người chuẩn bị dùng bữa, Aura quay trở lại. Cô báo rằng một đàn quái vật khổng lồ đang tiến thẳng về phía họ. Aura không xác định được nguyên nhân khiến chúng di chuyển theo hướng này. Tuy nhiên, cô nhận thấy trong đàn có rất nhiều quái vật dạng nhện. Điều đó khiến cô nghi ngờ rằng nguyên nhân có thể liên quan đến rung động thay vì mùi hương. Đoàn điều tra lập tức phải đưa ra quyết định. Không ai muốn tiếp tục cuộc hành trình bằng cách để lực lượng của mình chịu tổn thất không cần thiết. Vì vậy, Aura quyết định tự mình kéo đàn quái vật đi hướng khác. Mare được giao nhiệm vụ bảo vệ nhân vật chính và Surako. Còn Ian cũng chuẩn bị lực lượng Sunlight Scripture để đối phó với những con quái vật có thể lọt lại phía sau. Không lâu sau, những Hanging Spider bắt đầu xuất hiện. Các thành viên Sunlight Scripture lập tức chiến đấu và nhanh chóng tiêu diệt chúng. Nhưng số lượng quái vật xuất hiện ngày càng nhiều. Điều khiến Mare chú ý là những con nhện này dường như yếu hơn những ô nhiễm thú mà họ từng gặp. Chúng cũng không có biểu hiện hung bạo giống những sinh vật bị chứng khí ảnh hưởng. Thay vào đó, Mare có cảm giác chúng chỉ đang tìm kiếm thức ăn. Nhưng dù nguyên nhân là gì, đàn Hanging Spider vẫn tiếp tục kéo đến. Và số lượng của chúng không có dấu hiệu giảm đi. Cuộc chiến kéo dài khiến những người trong đoàn bắt đầu mệt mỏi. Đúng lúc đó, một tiếng động lớn lại vang lên. Một đàn quái vật khác đang tiến đến. Aura cũng quay trở lại và báo rằng đàn quái vật chính sắp tới nơi. Cô thậm chí còn than rằng nếu bản thân vẫn còn fan, cô đã có thể sử dụng sức mạnh của mình tốt hơn. Mare nhận định rằng lực lượng của họ có thể vẫn sống sót. Nhưng Sunlight Scripture thì chưa chắc. Surako vẫn không hiểu tại sao những con nhện lại liên tục tiến về phía họ. Rõ ràng chúng không giống như đang chủ động tìm kiếm con mồi. Chúng giống như đang chạy trốn khỏi một thứ gì đó. Aura cũng nhận ra điều này. Cô tiến đến gần đàn nhện đang lao tới. Một con Hanging Spider thử tấn công cô. Nhưng nó nhanh chóng bỏ qua Aura và tiếp tục chạy. Những con khác cũng làm điều tương tự. Không một con nào tiếp tục tấn công đoàn người. Mọi người đều kinh ngạc. Nhưng Aura nhanh chóng đưa ra lời giải thích. Những con nhện này không hề muốn chiến đấu. Chúng đang chạy trốn. Và đoàn người chỉ vô tình đứng trên đường chạy của chúng. Aura quyết định trèo lên vị trí cao hơn để quan sát toàn bộ khu vực. Những gì cô nhìn thấy khiến tình hình trở nên nghiêm trọng hơn. Phía sau đàn Hanging Spider là một đàn hỗn độn thú khổng lồ đang tiến tới. Những người trong đoàn vừa trải qua một cuộc chiến dài với Hanging Spider. Và giờ đây, một mối đe dọa còn lớn hơn đang tiến đến. Nếu tiếp tục để chúng đến gần, đoàn điều tra sẽ phải chiến đấu khi đã bị tiêu hao sức lực. Nhân vật chính đưa ra quyết định. Họ phải chủ động đánh chặn đàn hỗn độn thú trước khi chúng đến được vị trí của mình. Nhân vật chính cùng những người đồng hành và Ian tình nguyện tiến lên. Họ phải xuyên qua đàn Hanging Spider đang tháo chạy để tiếp cận những hỗn độn thú ở phía trước. Cuối cùng, đoàn người tiếp cận được con hỗn độn thú dẫn đầu. Đó không phải một sinh vật bình thường. Con hỗn độn thú này mang theo khiên và kiếm. Sau một cuộc chiến, họ cuối cùng cũng đánh bại được nó. Cái chết của con hỗn độn thú đầu đàn khiến những con còn lại tạm thời chậm lại. Ian lập tức tận dụng cơ hội. Ông triệu hồi một Archangel Flame, tổng lãnh hỏa thiên sứ làm tín hiệu. Các thành viên Sunlight Scripture nhận được hiệu lệnh và đồng loạt sử dụng ma pháp. Đợt tấn công cuối cùng quét qua những hỗn độn thú còn lại. Một lần nữa, đoàn điều tra sống sót. Sau khi vượt qua thêm một hiểm nguy, Ian lại một lần nữa chú ý đến nhân vật chính và những người đi cùng. Sức mạnh mà họ thể hiện vượt xa những gì một nhóm thông thường có thể sở hữu. Ian bắt đầu suy đoán rằng họ phải thuộc về một tổ chức rất mạnh. Nhưng ông không ép nhân vật chính phải tiết lộ danh tính. Thay vào đó, Ian chia sẻ suy đoán của mình. Ông cho rằng nhóm của nhân vật chính có thể đến từ một quốc gia xa xôi và được cử tới đây để điều tra tình hình hỗn loạn do Craig gây ra. Có lẽ tình hình ở nơi họ đến vẫn tốt hơn một chút. Bởi nếu không, họ đã không thể cử người đến đây điều tra. Ian cũng cho rằng mục đích của cuộc điều tra có thể là tìm ra phương pháp đối phó với Craig. Dù nhân vật chính vẫn giữ bí mật về quê hương của mình, Ian hiểu rằng việc giữ bí mật có thể là cần thiết. Bởi bản thân Sunlight Scripture trước đây cũng từng hoạt động bí mật. Và dù chưa biết toàn bộ sự thật, Ian vẫn sẵn sàng tiếp tục chiến đấu cùng nhóm của nhân vật chính. Sau cuộc chạm trán với đàn hỗn độn thú, đoàn người tiếp tục tiến vào khu rừng.
Ngay sau khi bắt đầu đi sâu vào khu rừng, nhóm của nhân vật chính liên tục gặp phải những undead và cuộc chạy trốn của bầy quái vật. Liệu cả nhóm sẽ đối phó với những con Chaos Beast đang đến gần ra sao? Sâu bên trong đại xâm lâm tốt có thật sự tồn tại một Crex? Chuyện gì đã thật sự xảy ra với con quái vật từng cai trị phía nam khu rừng? Hãy cùng chờ đón diễn biến tiếp theo ở video sau. Cảm ơn các bạn đã xem. Hẹn gặp lại các bạn. Mass for the Dead. Ara, subscribe to the channel or else I will bonk you. 表を上げよ。